Chào các bạn, hôm nay Hồng Anh DIY xin giới thiệu cho các bạn một cái module rất là thú vị nha các bạn. Cái module này là cái module nó gọi là cái module phát âm thanh mà mình có thể liên kết với Arduino để mà điều khiển nó để sử dụng rất là nhiều. Ví dụ như đối với những cái robot á, các bạn cần nó nói thì các bạn phải có cái module này. Nó có nhiều loại nhưng mà module này của hãng robot thì nó làm khá là tốt và nhiều người ứng dụng các bạn ha. Thì các bạn để ý là mình phải có một cái thẻ nhớ ha, thì nó support cho mình tới 32 GB, nhưng mà ở đây mình xài cái thẻ 2 GB thôi. Đó, để mà mình chỉ có phát ra cái âm thanh. Chút xíu nữa mình sẽ làm cho các bạn một cái ví dụ, gọi là một cái project nhỏ ha. Thì mình dùng một cái con sensor chuyển động này. Thì kỳ trước mình có làm video hướng dẫn làm sensor này, các bạn coi lại cái video đó cho mình ha. Thì khi mà có chuyển động thì nó sẽ kích cho cái bộ mini player này, nó sẽ phát vào cái lo 2W này một cái âm thanh là mời rửa tay bằng tiếng Việt và bằng tiếng Anh luôn nha các bạn. Thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn cách đấu nối ha, ở trên cái máy tính. Các bạn nhớ là cái công suất mà đầu ra của cái mạch player này nó chỉ có 2W cho cái lo thôi. Thì nếu mà trong trường hợp mà các bạn set cái đấu nối với nó với một cái lo mà có công suất lớn hơn, ví dụ 5-6W, thì các bạn phải cho cái tín hiệu ra. Mình có thể set up ở trên phần mềm là từ 0 đến 30. Thì lúc đó mình set thấp lên thôi, mình set ví dụ như đối với lo 4W thì mình set nó tầm khoảng 15 là ok. Rồi mình bắt đầu vào máy tính. Rồi đây là phần kết nối hardware. Thì các bạn đối với con sensor chuyển động thì các bạn trên hai bên là chân nguồn dương và chân rau của nó đấu với Arduino, và ở đây cấp nguồn cho cái bộ DF player này cũng lấy từ Arduino 5V. Thì các bạn có thể thấy là chân xanh lá cây và chân đỏ này cũng đấu về Arduino. Còn đối với loa thì các bạn đấu chính xác hai chân này cho mình, chân dương thì ở trên và chân âm ở dưới như vậy. Rồi còn cái phần kết nối giữa Arduino và cái DF player thì các bạn TX và RX là hai chân này. Thì chân trên đó là TX là có đấu với chân 11 ha, RX là đấu chân số 10. Đó thì liên kết với nó phải có một con điện trở 1 kg nha các bạn. Tìm hai con điện trở 1 kg đấu nối tiếp cho mình. Sau đó mình muốn hướng dẫn các bạn thêm cái cách mà mình tạo ra cái file tiếng nói mà từ Google. Thì các bạn lên các bạn đánh chữ sau to tác này các bạn, sau to tác thì nó sẽ hiện ra cái chương trình này online luôn. Thì các bạn bấm cho nó. Thì cái thí dụ các bạn muốn tạo ra tiếng Việt mà thì các bạn chọn đây là tiếng Việt các bạn, chọn output là tiếng Việt trước, xong giọng mời bạn trước khi vào nhà. Rồi mình submit. Rồi thì dưới đây nó sẽ tạo ra một cái play cho mình bắt Mời play. bạn rửa tay trước khi vào nhà. Rồi mình down xuống. Đó, thì nó sẽ down bài các bạn ha, hoặc là tiếng Anh cũng được. Sorry. Ví dụ vậy các bạn ha. Mình để đây là tiếng Anh. Rồi mình submit. Thì dưới đây các bạn nó cũng ra luôn nữa các bạn. Please wash your hand before coming to my house. Rồi mình download ha các bạn. Thì các bạn vô chỗ download, các bạn sẽ có hai cái file mình mới download về đây. Download. Đó, hai cái file nằm đây. Thì khi mà các bạn chép vô cái thẻ nhớ của mình á, thì các bạn phải đổi tên giống như mình nè, mình sẽ hướng dẫn các bạn. Trong cái card này thì mình tạo ra một cái folder MP3, các bạn để ở ngoài cũng được. MP3 thì các bạn cho mình cái số 001 và 002. Đó, cái số phải có 3 số 0 phía trước vậy. Thì mình chép sẵn vô cái thẻ nhớ của mình rồi. Bây giờ mình sẽ lấy thẻ nhớ ra mà mình cắm vô cái bộ DF player của mình ha. Rồi cái đó xong cái phần thứ nhất là phần hardware, thứ hai là cái phần cách tạo ra cái file âm thanh MP3. Rồi bây giờ mình tiếp tới cái phần code để mình giải thích cho các bạn ha. Thì đầu tiên á là các bạn phải khai báo hai cái này cho mình. Thứ nhất á là cái software studio này, có nghĩa là mình dùng cái software để mình tạo ra cái kết nối nối tiếp các bạn ha. Đó thì mình phải mình gọi cái lệnh này ra. Thứ hai á là mình gọi cái library của cái module DF player này vô. Rồi các bạn vào cái phần library này các bạn, và vào phần library các bạn đánh cho mình là DF player các bạn. Thì nó sẽ ra cái phần mà đúng của cái hãng nó có đúng cái hãng nó của DF Robot Player. Thì các bạn cài cái file cái library này vô.
mình cài rồi. Rồi thì lúc đó bạn gọi ra bình thường thôi, thì sau đó là các bạn à, đặt cái chương trình, đặt một cái connection mà mình đặt cũng đúng cái tên luôn, My Software Serial. Trong trường hợp đó các bạn có thể, nếu mà các bạn muốn xài chân không chỉ chân một là TXRX ở trên Arduino luôn cũng được, nhưng mà lúc mình nạp mình phải bấm giữ cái nút reset ha. Rồi tiếp đến là mình báo là cái đầu vào của sensor là chân số 3. Rồi sau đó là mình có một cái đoạn shop, các bạn cũng sử dụng nó để chi, để mà mình detect lại coi là cái module BD cái module DF layer nó đã được connect vô chưa. Các bạn thì mình print ra, mình lên ra thôi. Rồi ở đây mình đầu tiên là mình cũng phải khai báo cái tốc độ truyền. Thì thường thường serial, cái nói serial các bạn phải có tốc độ truyền, thì mình sử dụng hai tốc độ là cho cái in mà ra cho serial thì mình một một năm năm 200, còn cái kia thì mình xài 9600 cho cái kết nối giữa cái bộ player với lại cái Arduino các bạn. Xong sau đó thì mình in nó ra, nếu mà nó kết nối ok thì mình in nó ra. Sau đó thì mình cài đặt cái volume là 30. Thì cái này nó cái lo là phải dưới 2W. Rồi sau đó là mình khai báo pin mode là input cho cái sensor các bạn. Rồi sau đó mình sử dụng cái lệnh Y. Nếu mà trong trường hợp mà nó đọc ở cái chân sensor là một á, thì bắt đầu nó thực hiện thông báo cho mình. Nó thực hiện là nó chạy cái player. Thì mình ở đây là do mình tạo ra cái folder là MP3, do đó các bạn đánh luôn đúng là play MP3 folder bài số 1, rồi sau bài số 2 thì mình cho bài số 1 cách bài số 2 là 5 giây các bạn, để cho nó đọc hết ha. Tại sao mình dùng lệnh Y các bạn, để mình cho nó đọc hết hai lần, hết cái file 1 và file 2, sau đó nó lại nó kiểm tra lại cái tín hiệu của sensor đã mất chưa. Nếu mà sensor không detect nữa thì nó gần luôn, mà nếu mà sensor detect thì nó quay lại vòng quay. Thì cái vòng quay nó chạy trong đây vòng vòng trong đây, nó không thoát ra được nha các bạn. Mình phải có một cái điều kiện để nó thoát, điều kiện này chính là điều kiện thoát của lệnh quay. Nó khác tình if nhiều lắm nha các bạn làm biết rồi các bạn sẽ biết. Mình đào xuống để mình cắm con Arduino. Thì chương trình mình cũng đã đặt trước, mình thử trước cho các bạn rồi, thì bây giờ mình đào xuống một lần nữa. Rồi nó đó xong thì các bạn coi ha. Thì khi mà mình mở cái serial board đó, thì nó không có detect ha các bạn. Mình coi hiện giờ nó không có di chuyển đâu, bây giờ mình di chuyển các bạn. Các bạn thấy không, nó đọc làm ơn rửa tay trước khi vào đó. Rồi cái hướng dẫn của mình tới đây là xong. Thì cũng như mấy lần trước mình sẽ để cái phần code và cái bản vẽ phía dưới để cho các bạn đào về các bạn sử dụng. Rồi xin cảm ơn.